Nhưng đối với cha mẹ các bạn giữ một sự hiếu thảo rất là khó, rất là khó. Vì giữa con người đang sống với nhau, những cái tư tưởng với nhau và cái tình mà mẫu tử từ máu mủ của cha mẹ dành cho mình phải hiểu thấu đáo ở cái đó. Đó là cái điều thứ nhất Ngọc Sơn nó muốn thành công và được đại diện yêu thương như Ngọc Sơn. Riêng bản thân Ngọc Sơn đó là chữ hiếu thảo. Cho nên Ngọc Sơn muốn dạy cho các bạn mà trẻ về sau. Còn những phần sau như là tôn sư trọng đạo và đối nhân xử thế đủ thứ, nó có nhiều cái nó rất là nhiều thứ để nói. Nhưng đầu tiên là sự hiếu thảo, đó là lòng hiếu thảo. Đúng. Hát một câu hay một đoạn nào đó mình từ thành tiếng Việt mình qua dịch sang tiếng ngoài của bạn. Ví dụ là Sơn nói luôn cái bài khó nhất đó là ngày mà khi Ngọc Sơn hát mở màn Gala 90 một lại đi không phải bài nhạc sến, không phải bài gì hết, bài đó là badanku kurus bukannya kurang makan, mataku merah bukannya kurang tidur, sedih hatiku. Badanku kurus là cái cơ thể của tôi á, badanku của tôi á, kurus là gầy gò ốm yếu đi, kurang bởi vì nó không phải kurang, không phải là makan nghĩa là không thiếu ăn. Batakumera như là cái mắt của tôi đỏ lên. Batakumera bukan nha, nó là không phải là kurang, không phải là thiếu, kurang là thiếu đi, kurang tidur đó, thiếu ngủ. Sedih hatiku karena sitatu hati nghĩa là bởi vì trái tim tôi đó là một trái tim. Nói chung Ngọc Sơn nói là điều đó. Và cả nhà Kalaman thấy không? Cái gì nói mà người ta đã hát còn tiếng Indonesia mà cả nhà khi nghe Ngọc Sơn hát bài đó nghe đầu năm 90 đã giật mình liền. Lại đi. Thế sau này người ta mới thấy được sự thấu đáo của Ngọc Sơn. Cái gì cũng thấu đáo, tình cảm cũng thấu đáo tận cái chân tình cảm. Và bài hát nhạc ngoại ngữ cũng vậy. Mà luyện Ngọc Sơn giống như con ngày xưa luyện gà, Ngọc Sơn chơi gà đó. Nó hay bỏ vô bội gà đá, làm sao phải vỗ nước, làm sao phải thổi, không biết uống rượu phải ngậm rượu phun vô cái đó cho cứng cái giò mà nó đá đường nét như nào. Thì hồi nhỏ xíu là được ba mẹ dạy, 2 tuổi đã được dạy rèn luyện và đam mê cái đó, cuốn theo cái đó. Và bây giờ Ngọc Sơn còn thấy những cái điều mà trong thực sự nói thẳng ra là nghiên cứu trên mạng họ chưa nghiên cứu, họ chưa thấy ra được. Nghĩa là hậu sinh khảo ý, có nghĩa là mình có bậc tiền bối, mình tiếp bước các bậc tiền bối bằng những nét chữ về âm nhạc mà các bậc tiền bối chưa ghi ra được. Ngọc Sơn người ta nói là âm nhạc cái gì rất là, chúng ta có thể tìm thấy rất nhiều thiên tài và thần đồng về mọi thầy mặt thầy kia, nhưng về âm nhạc lại là chuyện khác. Khác à. Thí dụ sướng âm sướng viết người ta có thể là học 3 năm có thể nói được, đó là nói. Học đi đôi với hành. Học là một chuyện, còn hành là một chuyện. Đó, tại vì Ngọc Sơn cũng đào tạo rất nhiều học trò của mình đi chuyên môn đi chép nhạc và đi dạy người khác về sướng âm, dạy đàn piano, dạy các Ngọc Sơn đào tạo với dưới. Và Ngọc Sơn nhìn thấy và từ việc nghiên cứu, từ các sư giỏi và từ nghiên cứu thì Ngọc Sơn sẽ chấp bút, sẽ còn rất nhiều nét bút chưa viết ra và đôi khi họ biết chưa đúng, chưa wrong. Nghĩa là trên đó Ngọc Sơn nói rất thẳng. Thì cả nhà nghe thấy Ngọc Sơn nói chuyện về âm nhạc và Ngọc Sơn đứng đang ngồi trên cầu truyền hình nói chuyện và nói rất nhiều cái lớp đại học ở mọi người, tất cả các nơi người ta nghe thấy và các nhà. Và khi truyền hình thì họ tập trung rất nhiều người tài giỏi giống như Kalaman. Thôi là nói tiếp thì trở lại câu chuyện hai chúng mình. Thì ý anh nói thì Ngọc Sơn rất là cao hứng khi nói về âm nhạc, khi nói về tình cảm con người, rất là vui và thực sự rất là cởi mở. Hiện nay thì nhạc bolero đang lên ngôi ạ, nhưng mà có bolero trữ tình ạ, nhưng mà có nhiều nhạc sĩ là các bạn trẻ hát nhạc bolero này nó thiếu đi cái sự đặc sắc hay là thiếu đi cái sâu độ sâu anh nghĩ sao về cái thì thưa quý vị, cuộc sống nó làm chúng ta bị chao đảo. Thông tin trên mạng có, hồi xưa đi nghe từ cái nhạc, nghe từ một băng, nghe đã bây giờ bấm lên cái cũng hay, tiếp nhận được nhiều thông tin khác nhau, thông tin cuộc sống, thông tin lên YouTube làm sao được nhiều view, mọi thứ nó đánh distraction, nó gọi là distraction, nghĩa là chúng ta sao nhãn. How to concentrate your mind on learning, how to concentrate your mind on learning nghĩa là làm sao tập trung cái đầu óc của mình để mà tới cái đích đó, não phải ghi nhớ cái đó. Thì bây giờ thực sự nó làm nó cái thời đại tân tiến quá, lăng xê promotion, những cái sự lăng xê nó quá nhiều hiện đại, đưa lên một cách là nổi tiếng thành ra là con người ta dễ bị hỏng chân. Cái nhà phải có gốc nền móng, nhưng cái thế hệ anh em mình đi từ cái gốc nền móng ha, là mình thấy đã từng thấy anh em đi từ cái tình cảm xây dựng từ trong trái tim mình cũng vậy, gọi là tu tâm tích đức, đó cũng vậy. Tu không phải tu một ngày 2 bữa, không phải tu không được mẹ dục đi. Đó phải tu là không có giận, không có nóng, đã từ nó nhiều thứ để nói lắm. Thì khi mà đã muốn yêu theo một dòng nhạc, có nhiều người nói em mới theo 2 năm mẹ mát 2 vậy, không phải, không có 2 năm nó không có vô trong người được, khó đó. Từ đó phải yêu mến, yêu thương nó, cảm động nó. Nhưng Ngọc Sơn cũng may mắn từ theo bố mẹ người nhà giáo
thì mẹ nhà giáo Kiến An thì ngày xưa là giáo chức giết cháu đó, và là nhà giáo nghèo đó, nhưng mà Ngọc Sơn cũng may mắn ba là làm bên kia giáo dục, thì mẹ là hiệu trưởng, sau đó là cha gia đình dời tới Bạc Liêu thì học được cải lương ở đó. Ngọc Sơn là từ đất Bắc học được chèo, đất Trung, rồi thi ca, rồi đến miền Tây là học những cải lương, rồi mình đam mê nó thấm được trong máu. Khi mình hát rồi sau đó là được đào tạo của Viện Nghiên cứu âm nhạc Việt Nam, nghĩa là mình được tôi luyện từ hồi tấm bé, từ lúc 2 tuổi có con chim mình con nhỏ, đã từ cái thời chiến tranh là đủ thứ nó nhào lộn con người mình, nó thấm vào dòng máu rồi. Và bây giờ Sơn tự nhiên là Ngọc Sơn cũng không có kêu là khuyến khích các bạn lúc nào phải giống như Sơn, tại mình đi nó hơi mạnh quá, hơi yêu nghề quá, nhưng mà các bạn cũng phải tập trung, phải yêu thương. Giống như các bạn muốn hát dòng nhạc bolero thì các bạn cũng phải yêu thương nó, phải nghe thật nhiều về quê hương đất nước, phải nghe về cải lương nữa, nghe những làn điệu của Nam Bộ, rồi nghe những chèo, nghe học rất nhiều cái của quê hương mình tích tụ lại, nó thành một âm nhạc. Thực sự bản sắc âm nhạc bolero là dạng âm nhạc ngũ cung. Người ta nói ủa sao bài nào cũng giống bài nào vậy? Đúng rồi. Đúng. Nhưng mà không phải, nó là ngũ cung mà, nó có 5 nốt thôi, nó có 5 nốt. Ví dụ các bạn nghe, cả một trời yêu bao giờ trở lại đó, phải không? Thức trọ đêm nay để nhớ thương em. Ủa sao lòng vòng? Nếu mà cả một yêu bao giờ nó không còn là bolero nữa, nó không còn là trường luật thì nó vẫn khuyết 2 nốt, đó là 2 nốt đó. Tôi mỗi trong một cung nhạc 7 nốt nó sẽ khuyết 2 nốt, nó sẽ là cái ngũ cung. Người ta giải thích trên đó, người ta viết ngũ cung là gì, họ sẽ cống ra viết thôi, chứ các bạn học một điều các bạn không biết nó nằm ở đâu trong âm nhạc. Cải lương nó nằm ở đâu thì Ngọc Sơn đã thấy, Ngọc Sơn thấy hết, thấy hết, rất là cười nha, rất là cười vui vẻ, và còn rất nhiều điều muốn nói với các bạn. Tất nhiên âm nhạc của nó nằm trong máu, nó là cơm rồi. Các bạn có thể ăn được cái món khác, thì cái hôm nay món này hot ra, wow, chúng ta đi ăn phở bò ngon, món này ngon, tập trung chúng ta cả một làng đi ăn, nhưng mà không bỏ cơm được. Phở bò rất là hot, cơm có thể hơi ế đi tí bị ăn phở bò rồi, nhưng vẫn cuối cùng cũng phải trở về lại với cơm thôi. Nó là đi một cái vòng quay như vậy, nó đi vào cái tình cảm của người. Đôi khi chúng ta trao đảo, nó thay đổi một tí nhưng đâu cũng vào đó hết, đó là tình cảm đó. Bây giờ các bạn rồi mình ra tập band chút xíu. tập band, ok. Lát ảnh mặc hả? Ê mẹ ở đây mẹ coi cái mẹ ghiền quá. Dạ thưa cô. Ok rồi, mẹ là mẹ chủ đó. Ai mà cái người mẹ rồi. Chào bác. Bác rồi mẹ đến thăm, khen quá trời luôn. Khen em quá trời nữa, người nào đẹp trai hiền lành. Trưa này á, mới coi trên coi. Coi trên Vitus á, người nào đẹp trai mà mặc áo đỏ, gọi đến nhà mình. Khán giả đang chờ đợi. Nhưng mà anh đi ra ngoài gọi là nghĩa là người chủ tịch của FC Ngọc Sơn Hà Nội, như là người yêu sâu sắc, người ta coi trời hay quá, cái này hay quá, hồi mới hôm kia anh đi là thấy liền, thấy coi cái đó liền, coi vậy ha. Trời ơi, từ tâm đến hôm nay có bác tới nữa. Dạ thưa cô. Kém Ngọc Sơn 1 tuổi. Dạ đúng rồi, dạ. Cháu sinh số 9, dạ. Đó thì lúc nãy người coi trên YouTube á. Dạ. Đâu có chạy bài không? Hay là xếp ra này? Anh thay đồ nghe. Chạy cho anh Sơn. Dạ. Dạ chút xíu cô ra con ngồi nghe. Dạ. Chạy cái đi chị canh lại ra tầm. Rồi Ben ơi, vô luôn đi, lấy chị canh lại cây kèn. Kèn nhỏ lắm, cái cây bát nó đang bị lên luôn.
Và chút lèo tranh đôi quá tim mơ. Cuối đó. Sự say siêu đáng hay siêu gì? Cái gì mà đôi chân không muốn xa rời người. Mình vừa hé đến chân trời, giờ tôi muốn về nghe nào nụ cười bay chào về đây. Rồi anh ơi. Alo. Rồi. Nhảy kiểu gì? Trời ơi trời. Đầu tiên anh đứng quay vô trong anh đưa tay vậy nè. Trời ơi, vậy nữa. Ngày xưa á. Đó, xong Vậy rồi hả? khi nào nhạc lên này. Nó hơi. Rồi mời anh vào vị trí. Rồi tay đưa lên. Đưa sao? Đưa nguyên bàn không là đưa ngón? Xéo qua chứ anh. Xéo đâu? Đó đúng rồi, đẹp nha. Rồi. Rồi, tất cả chuẩn bị, máy. Rồi, máy xong. 3, 2, 1, nhạc. Dạ cho thời chút xíu. Dạ xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình Dấu ấn huyền thoại rất hân hạnh nhận được sự tài trợ của Colorman Fashion. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Kính thưa quý vị và các bạn, và bây giờ đây thì Colorman xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn nhân vật chính của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, mà khi nhắc đến cái tên thôi thì đã khiến bao nhiêu thế hệ khán giả phải reo hò phấn khích. Đó chính là ngôi sao ca nhạc danh ca Ngọc Sơn. Rồi ok xong, em mời anh Colorman về ghế ngồi. Rồi em mời anh Ngọc Sơn. Rồi bài hát đầu tiên lời tỏ tình dễ thương 1 và 2. Rồi em mời ban nhạc về vị trí. Rồi tất cả vào vị trí. Đấy. 3, 2, 1, nhạc. I love you. Whoa, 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 whoa. I love you. Colorman, Nelson Colorman, okay. Thank you. Cảm ơn Colorman, anh đã có một cái chương trình rất tuyệt vời được gặp đại gia đình. Trời ơi vui quá, cảm ơn đại gia đình nha, tấm thân chào bé. Xin chào đại gia đình. Xong một cái ha. Dạ anh Sơn xuống. Okay, Rồi yeah. okay, dạ. Giữ anh Ngọc Sơn này chút xíu đó để hỏi
để có một câu hỏi. Dạ, chỉ một câu hỏi duy nhất thôi. Tại vì tất cả những câu hỏi mà đã muốn hỏi Ngọc Sơn thì đã hỏi trong phần talk show rồi, trong cái phần trò chuyện lúc đầu chương trình rồi, nhưng mà bây giờ sau khi coi cái tiết mục này xong là phải hỏi, lập tức phải hỏi Ngọc Sơn. Quý vị các bạn thân mến, như quý vị các bạn cũng biết rồi, Ngọc Sơn với lại Coleman là đồng tuế, gần như đồng tuế, coi như ngang ngang ha. Ngọc Sơn thì 68, Coleman thì 69. Dạ, anh em tụi tôi là cũng U60 rồi, mà không biết sao mà nãy tôi ra tôi nhảy cái mở màn có chút xíu mà thấy coi như chân cẳng nó muốn văng tùm lum hết rồi, mà thấy ảnh coi như xin hỏi Ngọc Sơn ở đâu ra mà năng lượng quá trời quá đất? Thưa với đại gia đình thì Ngọc Sơn thực sự trong chính bản thân mình cũng không biết nữa. Tự nhiên hết đất cái số vòng nó tăng lên dễ sợ. Hồi nhỏ thì thực sự đè ra thì vài chục cái, bây giờ hàng trăm cái, cả nhà thấy Ngọc Sơn biểu diễn rất là nhiều. Và thực sự Ngọc Sơn thấy một cái năng lượng siêu nhiên, và những cái điều siêu nhiên đó là ngày đêm Ngọc Sơn nghĩ đến gia đình, nghĩ đến đại gia đình. Ngọc Sơn đi hát về rồi âm thầm khóc, cái tình cảm nó biến thành nước mắt. Tự nhiên cái thương đại gia đình, tự nhiên cái lòng nó cảm động quá, mà từ những cái đó biến thành cái năng lượng tập luyện. Cho nên là thôi nói mất công xúc động nữa, tất cả năng lượng siêu nhiên đó do chính đại gia đình, tình yêu của đại gia đình đang ngồi trên kia. Và thưa đại gia đình, Ngọc Sơn tập 2 thì khỏe hơn cả tập 1. Khỏe rất dễ sợ, nghĩa là mạnh lắm, bà nhảy không có, chẳng bao giờ thấy hụt hơi. Cái cả nhà thấy ngày xưa nhảy thì hát có thể bị hụt hơi nè, còn bây giờ thì vô tư, nhảy có thể cả ngày cả đêm hát cũng được. Nhưng mà Ngọc Sơn rất tích cực và Ngọc Sơn rất vui vì Ngọc Sơn đi đâu cũng được đại gia đình yêu thương, và thực sự mẹ cũng rất là khỏe và Ngọc Sơn yên tâm và đi khắp các nơi phục vụ. Cái hôm nay là mới từ Hà Nội bay về đây rồi tới buổi sáng sớm 7-8 giờ phải dậy bay về đây và liên tục, nhưng mà cả nhà thấy nó giọng thì nó khỏe hơn cả ngày xưa nữa. Cảm ơn đại gia đình rất nhiều, những con người rất tuyệt vời. Cảm ơn. Cảm ơn Ngọc Sơn rất nhiều. Dạ rồi, mình xong tiết mục này, bài hát tiếp theo biết nói gì đây? Không có cái tên của anh Ngọc Sơn, và rất nhiều ca khúc của anh Ngọc Sơn thì bản thân mình thời xưa cũng vậy. Cách đây mấy chục năm á, khoảng ít nhất là hơn 20 năm là cũng hát hoài à. Nhất là những cái bài của anh Ngọc Sơn, ví dụ như là Đêm Cuối nè, người ơi có nhớ có thương một người đó, dạ. Hoặc là những bài Nhẫn Cỏ Cho Em về tăng nhẫn cỏ ra sân. Ôi mê lắm mà con ơi. Dạ, lời tỏ tình dễ thương này thật ra là cái ca khúc này là giới trẻ, các bạn trẻ sẽ rất là thích. Nhưng mà cái thời đó của mình đó, tại vì cách đây cũng khoảng 10 mấy 20 năm thì lúc đó mình cũng còn trẻ, cho nên là những cái bài này là giống như những cái bài mà gối đầu giường luôn á. Khỏi cần nói, bây giờ lúc anh hát là mình nhớ liền ế ồ, tại vì cái sáng tác của Ngọc Sơn nó rất là hay, nó làm cho chúng ta là nó tương tác á, nó tương tác với khán giả rất là tốt. Cho nên là nhiều khi chúng ta không cần thuộc lời nhưng mà chúng ta vẫn có thể hát chung được với Ngọc Sơn. Và phải nói là hôm nay là mới xem một cái phần trình diễn của Ngọc Sơn mà mình cảm thấy là ngưỡng mộ, và chắc mình cũng phải coi lại, phải đi coi là body building của mình lại, phải học hỏi Ngọc Sơn. Rồi hôm nay cũng bằng tuổi nhau mà sao người nặng nề quá, người kia sao gọn gàng nhẹ nhàng dữ trời. Bài kế tiếp là bài dạ kính thưa quý vị khán giả, bài kế tiếp là bài gì á, nãy mới nói giọng nhão nhão quên này. Biết nói gì đây? Ủa anh hát cái bài đó với ai ta? Dạ bài biết nói gì đây, anh hát với ca sĩ Hoàng Châu ạ. Cái này anh có cần lên giao lưu gì không? Có gì không? Em nói cho đôi tay đây. Ca sĩ Hoàng Châu. Ca sĩ Hoàng Châu. Em nói thông tin giùm anh đi. Nãy trong sân khấu có thấy Hoàng Châu, trong cái phòng make up có thấy Hoàng Châu. Và hôm nay thì đến với chương trình ngày hôm nay là có hai khách mời, vừa là học trò, vừa là giống như người thân của Ngọc Sơn vậy. Đó là Dương Ngọc Thái và bạn Hoàng Châu. Dạ. Cũng xin hân hạnh được giới thiệu với quý vị các bạn. Dạ. Đây đều là những cái giọng ca rất là nội lực và được rất nhiều khán giả yêu thích. Dạ, quý vị các bạn đừng rời bỏ livestream nha. Khoảng 5 phút nữa mình tắt rồi nha. Dạ, chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7, bắt đầu từ ngày 12 tháng 5
năm 2021. Và quý vị các bạn đang nhớ đón theo dõi ạ. Hôm nay mặc vest đẹp quá chú ơi. Dạ. Hôm nay mặc vest ngầu quá ha. Dạ. Tại mình biết Ngọc Sơn hôm nay cũng ngầu lắm, cho nên là mình cũng phải không biết mặc bộ đồ gì cho nhìn có vẻ ốm bớt nên mặc nguyên bộ đồ đen. Dạ. Đây. Quay sao cho thấy cao 1m8 thôi. Biết nói gì đây. Tắt mic anh đi để anh nói với vô trong cái livestream. Dạ kính thưa quý khán giả thân mến, thì hôm nay đã là ngày quay thứ 3 của Dấu ấn huyền thoại và là tập thứ 5. Dạ, 2 ngày trước thì cái chương trình nó hơi nặng, tại vì quay cải lương và ca cổ thì phải cái phần dàn dựng rất là nặng. Hôm nay Colorman cũng hơi sụt sịt rồi, nhưng mà hôm nay là chuyển qua Tân. Dạ, và hôm nay thì vừa mới kết thúc một tập quay với lại anh Đình Văn, cũng rất nhiều cảm xúc. Rồi tập quay với lại bây giờ là anh Ngọc Sơn. Ngày mai thì còn 2 tập nữa, đó là với chị Hải Phượng, nghệ sĩ ưu tú đàn tranh, và ca sĩ danh ca Bảo Yến. Dạ quý vị các bạn, ngày mai tiếp tục. Và trước khi chương trình diễn ra thì Colorman sẽ cố gắng tranh thủ để livestream một xíu để cho quý vị các bạn xem thấy không khí. Dạ đương nhiên là cũng có rất nhiều người cũng vẫn hay ý kiến. Dạ mình bây giờ cũng cứ nhắc lại trong mỗi video là tại sao mà Colorman đã dùng cái từ nó hơi huyền thoại, nó quá thậm xưng chăng. Và chắc chắn mình cũng biết trước luôn là trong cái tập ngày hôm nay của anh Ngọc Sơn thì sẽ rất nhiều khán giả cũng sẽ phản đối cái việc này và cũng sẽ phê bình là Colorman là nhiều người nói rất nặng luôn. Colorman chắc phải đi về học lại ngữ pháp tiếng Việt, chưa biết cách dùng từ huyền thoại là gì. Dạ thưa quý vị các bạn, với Colorman mình có một khái niệm rất là đơn giản. Dạ, huyền thoại trong lòng mỗi người. Với tất cả chúng ta có thể huyền thoại của bạn đó là chính là cha của bạn, huyền thoại của bạn, thần tượng của bạn đó chính là mẹ của bạn, thần tượng cuộc đời của bạn có thể là một ai đó, mặc dù có thể là công chúng không ai biết, nhưng mà vẫn là thần tượng trong lòng của bạn, huyền thoại trong lòng của bạn. Và Colorman nghĩ rằng cái dấu ấn huyền thoại đây là huyền thoại trong lòng khán giả. Và đương nhiên thì khán giả chúng ta có rất nhiều tầng khán giả khác nhau và rất nhiều phân khúc khán giả khác nhau, và sở thích của khán giả, của các đối tượng khán giả cũng khác nhau. Chính vì vậy cho nên là với đối tượng khán giả này thì họ sẽ yêu thích cái trường phái này, và với đối tượng khán giả kia thì họ sẽ yêu thích dòng nhạc khác. Dạ, rất nhiều. Và trong âm nhạc nó cũng giống như ẩm thực chị, nó giống như một cái biển, nó mênh mông lắm và nó tùy thuộc vào khẩu vị của mọi người. Và chúng ta không thể phủ nhận được những nhân vật của dấu ấn huyền thoại đều là những người đã có cống hiến rất là lớn cho cái âm nhạc, cho giải trí của nước nhà. Dù muốn dù không đi nữa, ngay cả một số anh chị em cũng nói là Ngọc Sơn không phải là huyền thoại. Dạ kính thưa quý khán giả, chúng ta có thể tìm đâu ra được một giọng ca giống như anh Ngọc Sơn 30 mấy năm mà giọng ca vẫn nội lực như thế và đã truyền cảm hứng cho rất nhiều giới trẻ. Và mình tin chắc rằng có rất nhiều người, rất nhiều bạn trẻ cố gắng bắt chước cái giọng ca Ngọc Sơn ngay trong cái thời kỳ mà hoàng kim của anh. Dạ. Rồi bây giờ là chúng ta cùng lắng nghe cái phần tập của anh Ngọc Sơn và bạn Hoàng Châu. Dạ, sau cái phần tập luyện này thì Colorman xin được chào tạm biệt khán giả đang xem livestream nha. Cũng xin được thông qua livestream này, cũng thông qua video này cũng xin chia sẻ với quý vị các bạn là chương trình show diễn cuộc đời. Sau khi mình quay cái này xong mình sẽ đi quay show diễn cuộc đời tại Vĩnh Long vào tối ngày 18 tháng 4 năm 2021. Show diễn cuộc đời tập cuối cùng của mùa 1 sẽ thực hiện tại Vĩnh Long. Dạ. Rồi nào mời quý vị các bạn chúng ta cùng xem tiếp tục một số hình ảnh hậu trường tập luyện của anh Ngọc Sơn.
Học sinh nó bé khi hồi nhỏ và nghe những giai điệu cải lương, rồi nghe tuồng chèo, nghe ba là nhà thơ, quý chồng họ nội thơ chung là thơ văn. Tập kết ra bác thì gọi là từ cổ trong đời nén cho ra bác là cặp mẹ Đồ Sơn, coi như là hai người trong cái khi từ sau đó về theo trong khác để thành là phim may mắn dễ sợ học cải lương nữa của miền Tây, trời ơi gì đâu. Sau này thấy đó cái khó khăn sống cuộc đời mà còn tức là sự may mắn của đời Ngọc Sơn, và cũng tình yêu nhạc không bao giờ biết trong lòng Ngọc Sơn từng đại gia đình tốt lên những tình yêu đó. Nhìn những ánh mắt nụ cười của đại gia đình trên sân khấu là từ lúc mà gọi đi học mà không thì cũng mê lời mê hát, rồi cũng đã từng chơi đời, từng cầm guitar chơi rồi, học cải lương nhìn ăn sáng đi bộ để học sáng cho được có xôi, đi lén đi gặp người bạn cũng biết đời lương rồi mình thôi mua quả thuốc xét cái gì đó rồi lì xì cho người ta, rồi tập đời cải lương, rồi nói chung là cũng nhiều thứ lắm, mày mò luyện tập. Đến khi chính thức thì Ngọc Sơn tốt nghiệp 12 thì lên thành phố Hồ Chí Minh được tuyển một trong 4 người của tỉnh Đông Hải học Việt nói. Ngọc Sơn vẫn ao ước là hy vọng là sẽ được học qua âm nhạc, thì cũng thực sự rất may mắn. Trong trường nghệ thuật sân khấu 2 có lớp Đại học Thanh nhạc của Viện Nghiên cứu âm nhạc Việt Nam, chuyên môn nghiên cứu Bắc Trung Nam Tây về học hát opera, có hát nhưng mà hát Bắc Trung Nam bằng một phương pháp mới. Thì Ngọc Sơn mới lãnh hội về đó, và có sẵn có chất giọng cười to, có tình yêu đó rồi thì cũng học khác lại đời nữa. Thì cũng đam mê từ bây giờ là tiến bước lên sân khấu. Ngày đầu tiên là được tại được tốt nghiệp nó thành hiện tượng, nhưng mà tại nhà cũng không biết là từ đâu ra vậy. Thưa tại gia đình là Ngọc Sơn đã rèn được từ nhỏ rồi, và cũng vì những khúc nhạc sau này ngồi trên ghế nóng thì đại gia đình nói Ngọc Sơn vì nhiều về âm nhạc đó, còn rất là nhiều điều nữa. Tiếng hát là cái bài hát đầu tiên mà Ngọc Sơn bước lên sân khấu lần đầu tiên đó. Thì đầu tiên thì hát cái bài là biển xanh của tôi đây biển duyên hải, biển xanh cho vui đã qua ngày dỗ dãi. Hồi đó là như vậy. Nhưng mà lên trường lại là chuyện khác. Vào trường của Viện Nghiên cứu âm nhạc thì lại là một chuyện khác. Có khi nghe dòng chương rất là hay rồi, thích lắm. Ở dưới đời dưới quê dưới là chơi rồi. Tiết 12 gì nói chung học được học lót được học các thầy thì học rất nhiều thứ lắm, nhiều thứ gọi là thầy một bạn đó, nghĩa là học từ bạn học từ các nơi nhiều thứ, rồi đến Viện Nghiên cứu chỉ chú là chắc gọt lại những mọi thứ. Thì thầy mới nói là con không được hát thì không đúng. Cả nhà nha, bây giờ tại sao đây là cái lý do vì sao người ta nói là giọng một sư có gắn một cái tu gì trong đó. Biển xanh với tôi đây biển duyên hải, biển xanh cho vui đã qua ngày dâu dãi, biển xanh tươi ơi. Nghe vang không cả nhà? Đó là một bí kíp trong âm nhạc. Nói ra thì tâm sự nó dài lắm, nó nhiều. Thưa quý vị khán giả, Ngọc Sơn có đầu tiên ca hát từ năm 1987 tại các địa điểm ca nhạc Hồ Chí Minh và đã rất nổi tiếng rồi. Nhưng mà cái cột mốc mà để thực sự nói là cột mốc thì bước ngoặt trong cái sự nghiệp của Ngọc Sơn đó là năm 1989. Thì cái năm đó là năm cái cột mốc đó là cái gì? Sau tháng 7 thì trở thành hiện tượng đại đường hương mà một số nước của sao chắc nó ốm nhom nhất chắc là sẽ đạt người ta thương. Trời ơi, đại đường quý một giờ Sơn hạnh phúc lắm. Ngọc Sơn nghĩ là thôi bị ốm gì để cái đại đường thương. Ngọc Sơn trong cuộc sống nó chỉ thương cha mẹ ra ngoài được đại gia đình là Ngọc Sơn chỉ biết cái tình thương á. Thực sự mọi thứ trong vật chất trong cuộc sống Ngọc Sơn không hiểu mà không có tâm. Mọi thứ thực sự mà nói mẹ mọi thứ là mẹ giữ, mà mọi thứ là bây giờ các bạn lo rèn luyện và biết nhạc thôi, chứ coi như Ngọc Sơn đứng một con ong chăm chỉ vậy. Thì một số người nói ủa sao ông học trò học viện nghiên cứu âm nhạc Việt Nam nghe ghê gớm lắm, còn giáo sư Tô Vũ rồi những Lương Nhất Vũ thầy cô Lê Giang rồi các giáo sư nổi tiếng không phải là giáo sư nổi nhất. Rồi nhân giáo sư tiến sĩ Trần Nhân Khê là mở ra cái lớp đó, lớp là lớp chuyên về âm nhạc, học các loại nhạc cụ rồi đủ thứ, nghiên cứu về dân tộc, đem những cái mới của quốc tế vào đưa vào.
và phát triển thêm. Thì mấy học trò cũng hát đi, hát với bài xến thì thầy cũng không có đâu đó, học trò đâu có xến mà bây giờ xến, học sinh nghĩ là xến cũng được, nhưng tại vì hát cũng cái âm nhạc, ví dụ đưa những cái tích cực như là vào đẩy cho lòng mẹ khi ngọc sơn lòng đầy lo sầu nhớ này rất học thuộc về cái âm nhạc. Còn bà ngọc sơn giới thiệu với bà nói tại đình là đó, âm nhạc mình là ngũ cung. Ngọc Sơn nói là người ta không ngũ cung học hoài không biết nó là gì đó. Ngọc Sơn đã giải thích là gì, nó viết cho hai nốt ở trong một cái bài đó mà nó rất là hay, cái tình cảm. Thì trong một ca khúc ví dụ này, ví dụ bài Ngọc Sơn nói luôn ha, như vậy. Nhiều khi tôi muốn có đi thờ hay là vậy đó là rồi đêm nay đây nhớ thương em, một cái này đúng nhau. Đó là thì Ngọc Sơn chưa nói về nhạc của mình nghe. Ngọc Sơn là cả một trời yêu bao giờ trở lại. Ủa sao bài nào nó ná gì? Ngay cả là đúng không? Cái thời mình vừa chiếc vào cổ hôn đi. Còn sorry. Đó, ủa cam bài 15 tình cũ đó, ủa sao nó lại giống nhau? Hoặc là trời buồn rồi người ta là người đến khi tôi ở đây này. Nhưng mà các bạn cả nhà nếu mà thiếu có cho thêm hai nốt nữa vô, cả nhà sẽ đại gia đình sẽ tự cảm nhận là nó không phải nhạc bolero này. Ví dụ cả một tình yêu bây giờ qua đó và người yêu thôi đi trở về, có phải bolero cả nhà không? Không, nếu mà cả nhà sẽ hiểu gì đó. Nó không biết hay đâu. Cái gọi là ngũ cung. Người ta gọi ngũ cung là gì mà học ra hò sự sang xê cống học ra ngoài rồi. Tôi hỏi cải lương ngũ cung nằm ở đâu? Người ta không có giải thích được. Chứ nói cung đường bế cứ nói thì âm nhạc nó bay trên không trung, cái nào là ngũ cung, cái nào không. Thì từ từ đó là chỉ nó còn nhiều thứ Ngọc Sơn không biết. Ít hơn còn nhiều ngũ nghe. Cũng như âm nhạc ba nốt là gì? Ba nốt như là chỉ cần không có ba nốt mà một xin giải thích thế nào là cũng ba nốt nhạc về đội thứ rồi nó đi theo cái vòng quay của tại sao tháng một ngày 7 ngày 5, 12 tháng và âm nhạc nó quay tới cái vùng trục ở đó, nó dùng ở đó. Nói chung là Ngọc Sơn nói nó hơi xa quá rồi. Tôi bây giờ đại gia đình Ngọc Sơn đưa mấy cái ví dụ về đại gia đình nghe về nhạc bolero thế đúng không? Thì đó thì đại gia đình hiểu ngay cảm nhận Ngọc Sơn giải thích rất là dễ hiểu và rất sự Ngọc Sơn rèn thì cho tới bây giờ Ngọc Sơn tận 2 mặc dù là 53 tuổi chứ mọi người U60 thì nó cũng 60 thôi mà U là under 60 nhưng mà Ngọc Sơn tận 2 thế là Ngọc Sơn còn khỏe hơn cả ngày xưa và não còn vận dụng rất nhiều, học liên tục, học tất cả những rất nhiều ngoại ngữ về nghe âm nhạc về và hiểu được cũng như ở nước ngoài cũng nói nhiều cách hành văn, cách viết của Việt Nam như nào và âm nhạc như thế nào. Cũng may Ngọc Sơn được đại bình dương, cái đó là may mắn nhất. Ngọc Sơn xin cảm ơn cả nhà.